Bạn có biết rắn ngủ với mắt mở không? Rắn không có mí mắt để nhắm. Thay vào đó, chúng có một lớp vảy trong suốt bảo vệ mắt. Rắn thường ngủ cuộn tròn để giữ ấm và an toàn. Chúng có thể ngủ từ 16 đến 20 giờ mỗi ngày. Một số loài rắn ngủ đông suốt mùa đông. Rắn có thể ngủ dưới nước bằng cách nổi lên mặt nước để thở. Rắn thường ngủ sau khi ăn để tiêu hóa thức ăn. Chúng có thể ngủ trong hang, cây rỗng hoặc dưới đá. Rắn có thể ngủ lơ mơ và tỉnh dậy nhanh chóng khi cảm nhận nguy hiểm. Hãy like và đăng ký để xem thêm nhiều nội dung thú vị nhé!